Tại sao mỗi khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có động thái gì, họ đều trở thành tâm điểm chú ý trên mạng xã hội và luôn nhận được vô số lời khen ngợi? Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao rất nhiều cặp đôi nổi tiếng lại ly hôn? Có phải chỉ đơn giản vì họ đẹp trai, xinh gái và có con trai kháu khỉnh? Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem cặp đôi vàng một thời này đã biến việc nuôi dạy con cái thành một nghệ thuật như thế nào và điều đó mang lại cho họ sự ngưỡng mộ rộng rãi sau khi ly hôn. Vào tháng 9 năm 2025, các phương tiện truyền thông bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh trên đường phố, thong thả dạo bước cùng con trai 6 tuổi, Tương Hương. Trong ảnh, Triệu Lệ Dĩnh mặc áo phông trắng đơn giản và quần thể thao, không trang điểm và đeo khẩu trang. Nếu không nhờ đôi mắt to đặc trưng của cô, người qua đường có thể không nhận ra nữ diễn viên nổi tiếng này. Cô ấy đang đeo một chiếc ba lô hoạt hình màu xanh lá cây nổi bật của con trai cô. Cậu bé, mặc áo phông phối màu đen vàng, nhảy nhót giữa mẹ và người giữ trẻ, thậm chí còn quay lại nói chuyện với mẹ khi họ băng qua đường. Thấy con trai có điều muốn nói, Triệu Lệ Dĩnh lập tức cúi xuống, áp tai vào và chăm chú lắng nghe, gật đầu đáp lại. Cảnh tượng này được ghi lại bằng máy ảnh, tràn đầy sự ấm áp giản dị trong cuộc sống thường nhật. Đây không phải là một bức ảnh gian dường mà là một khoảnh khắc điển hình khi Triệu Lệ Dĩnh chăm sóc con cái. Cô thường được người qua đường bắt gặp hoặc đang chơi đùa với con trai trên bãi cát ở công viên, hoặc đưa con đến công viên giải trí hay sở thú. Phong cách nuôi dạy con của cô được miêu tả là nuôi dạy con theo kiểu mộc mạc, chủ trương cho trẻ em kết nối với thiên nhiên và tránh bị nuông chiều. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là chiều cao của con trai cô, Tương Hương. Mới chỉ 6 tuổi, cậu bé đã gần cao đến vai mẹ Triệu Lệ Dĩnh. Chỉ vài tháng trước, cậu bé chỉ cao đến eo mẹ. Sự phát triển nhanh chóng này hoàn toàn thừa hưởng gen cao lớn của bố, Phùng Thiệu Phong. Người qua đường khen ngợi vẻ ngoài điển trai của cậu bé, nhận xét cậu giống mẹ, Triệu Lệ Dĩnh, với đôi mắt to tròn đen láy, trong khi phần dưới khuôn mặt và các đường nét lại giống bố, Phùng Thiệu Phong, một thần đồng, thực thụ. Vậy, khi Triệu Lệ Dĩnh bận rộn quay phim và không thể dành thời gian cho con, cậu bé ở đâu? Câu trả lời là bố cậu, Phùng Thiệu Phong. Cặp đôi đã ly hôn này dường như đã đạt được sự hiểu biết ngầm về việc chăm sóc con cái. Truyền thông đã nhiều lần ghi lại cuộc sống thường nhật của Phùng Thiệu Phong với con trai. Bất cứ khi nào Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với công việc, con trai sẽ được Phùng Thiệu Phong chăm sóc. Vào tháng 1 năm 2025, truyền thông đã chụp ảnh Phùng Thiệu Phong bước ra khỏi một chiếc xe sang trọng cùng con trai 5 tuổi, Tương Hương. Anh mặc một chiếc áo khoác phao đen, mắt dõi theo con trai khi cậu bé chạy nhảy phía trước, tay khéo léo nắm lấy bàn tay nhỏ bé của con. Khi ở bên bố, Tương Hương cầm những món ăn vặt mà bố mua cho, trông rất ngoan ngoãn và vui vẻ. Mô hình luân phiên chăm sóc trẻ này đảm bảo tình yêu thương của cả cha và mẹ luôn hiện diện trong thế giới nhỏ bé của đứa trẻ. Dù là cậu bé nghịch ngợm bên mẹ hay cô bé đáng yêu bên bố, Siang luôn tỏ ra thư thái và hạnh phúc. Điều này cho thấy những đứa trẻ lớn lên trong tình yêu thương không thể giấu được niềm hạnh phúc của mình. Sự thấu hiểu ngầm này càng thể hiện rõ hơn trong những trường hợp khẩn cấp. Vào tháng 4 năm 2025, một cảnh tượng đã diễn ra tại một bệnh viện nhi ở Thượng Hải, được cư dân mạng mô tả là màn giao đón con như gián điệp. Phùng Thiệu Phong đã một mình đưa con trai đến bệnh viện suốt 3 tiếng đồng hồ, tất bật chăm sóc con một cách tỉ mỉ. Đoạn phim cho thấy Phùng Thiệu Phong ôm chặt con trai ốm yếu trong vòng tay suốt thời gian ở bệnh viện, khuôn mặt đầy vẻ đau khổ. Sau khi khám xong, chiếc xe đưa đón của người giữ trẻ do Triệu Lệ Dĩnh sắp xếp đã đậu chính xác ở lối vào bên hông bệnh viện, đảm bảo quá trình chuyển tiếp liền mạch từ phòng khám đến khi lên xe. Sự phối hợp cha đưa con đến bệnh viện, mẹ đón con này đã được cư dân mạng ca ngợi là đỉnh cao của việc nuôi dạy con cái trong các gia đình ly hôn. Thậm chí còn có những lời kể chi tiết hơn cho rằng họ quản lý việc chăm sóc con cái như một công ty. Các báo cáo mô tả việc sử dụng tài liệu chung để ghi lại lịch sử dị ứng của trẻ, phối hợp thời gian cha mẹ và con cái bằng lịch trình trực tuyến, và thậm chí liệt kê cả việc khó ăn rau của trẻ như một nhiệm vụ. Các ngày lễ quan trọng được phân bổ theo hình thức chia sẻ, ví dụ nửa đầu Tết Nguyên đán dành cho gia đình họ Phân và nửa sau dành cho gia đình họ Trao. Vào ngày sinh nhật của đứa trẻ năm 2025, Phùng Thiệu Phong chịu trách nhiệm thắp nến, trong khi Triệu Lệ Dĩnh điều chỉnh máy chiếu để phát bài hát chúc mừng sinh nhật. Hai người đứng ở hai đỉnh của một tam giác đều, còn đứa trẻ đứng ở đỉnh thứ ba. Sự hợp tác rất hợp lý và rõ ràng này đã khiến nhiều người nhận xét rằng họ dường như đã thực hiện thỏa thuận ly hôn của mình theo tiêu chuẩn ISO. Tất nhiên, tất cả điều này dựa trên thực tế là cả hai đều ưu tiên con cái của mình. Trong một cuộc phỏng vấn, khi nhắc đến con trai, mắt Phùng Thiệu Phong rưng rưng lệ. Anh nói rằng mình rất yêu thương con và trân trọng từng khoảnh khắc bên con. Triệu Lệ Dĩnh cũng đăng tải rằng, làm mẹ chỉ là một trong nhiều vai trò của tôi trong cuộc sống, và kiên quyết kêu gọi giới truyền thông không nên tập trung ống kính vào trẻ vị thành niên, thể hiện lập trường bảo vệ con mạnh mẽ của một người mẹ. Sau khi bị chụp ảnh vào tháng 9 năm 2025,
cô lại lên tiếng trên mạng xã hội kêu gọi rõ ràng các phương tiện truyền thông liên quan ngừng theo dõi trẻ vị thành niên và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ quyền riêng tư của trẻ em. Cuộc hôn nhân của họ bắt đầu vào năm 2018 sau khi họ gặp nhau trong phim truyền hình Câu chuyện Minh Lan và được nhiều người coi là sự tiếp nối của mối quan hệ hạnh phúc giữa Minh Lan và nhị chú. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân chỉ kéo dài chưa đầy 3 năm, kết thúc bằng sự chia ly trong hòa bình vào năm 2021 khi con trai của họ, Xiang Xiang, mới chỉ 2 tuổi. Lý do ly hôn được đồn đoán rộng rãi, có người cho rằng người này lý trí và quyết đoán trong khi người kia dịu dàng và do dự, số khác lại cho rằng đó là do sự khác biệt về giá trị gia đình. Không thể phủ nhận, sự tỉnh táo của Triệu Lệ Dĩnh đã giúp cô chọn một kết thúc nhanh chóng và dứt khoát khi nhận ra tình hình không còn phù hợp. Sau ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thực sự thăng tiến, liên tục nhận được các cơ hội đóng phim truyền hình và nhiều giải thưởng. Mặt khác, Phong Thượng Phong dường như tập trung nhiều hơn vào đời sống cá nhân, ít xuất hiện trước công chúng, được một số phương tiện truyền thông mô tả là giai đoạn im lặng. Cả hai đều vướng vào những tin đồn tình cảm mới. Bạn gái mới của Phong Thượng Phong gây sốt trên mạng xã hội, trong khi tin đồn hẹn hò của Triệu Lệ Dĩnh với một đạo diễn cũng gây ra nhiều tranh luận sôi nổi. Bất chấp những tranh cãi này, họ vẫn duy trì một liên minh cha mẹ thống nhất trước mặt con cái. Các báo cáo cho thấy để duy trì mối quan hệ cha mẹ trong sáng này, họ thậm chí đã thiết lập những ranh giới rõ ràng. Ví dụ, họ đã thống nhất rằng người yêu mới sẽ không tham dự các cuộc họp phụ huynh giáo viên và các hoạt động gia đình phải được báo cáo trước. Tháng 12 năm 2025, sau khi Phùng Thiệu Phong bị chụp ảnh đang mua sắm tại siêu thị với bạn gái, Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được một hộp bánh quy do con trai mình làm vào tối hôm đó, kèm theo một lời nhắn rằng bố cô đã nhờ cậu bé nướng bánh và cậu bé đã cố tình bỏ hạnh nhân vì mẹ cô không thích. Những chi tiết này cho thấy một nỗ lực thận trọng nhằm tách biệt sự phức tạp của thế giới người lớn khỏi sự đơn giản của thế giới trẻ thơ. Hiện tại, cậu bé Xiang Xiang 6 tuổi đang phát triển tốt dưới sự chăm sóc, hợp tác của bố mẹ. Cậu bé hoạt bát, hiểu biết và khỏe mạnh về mặt cảm xúc, hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi việc bố mẹ ly hôn, và trạng thái tinh thần của cậu bé rất tốt. Khi được hỏi về gia đình, cậu bé tự nhiên liệt kê bố và mẹ cạnh nhau, không thể hiện sự né tránh thường thấy ở trẻ em đến từ gia đình ly hôn. Trong thế giới của cậu bé, tình yêu thương của bố mẹ không hề giảm đi vì sự chia ly, nó chỉ đơn giản được thể hiện một cách có trật tự và ổn định hơn. Do đó, khi chúng ta thấy Phùng Thiệu Phong hay Triệu Lệ Dĩnh gây sốt trên mạng xã hội vì chăm sóc con cái, cuộc thảo luận đã vượt xa vẻ ngoài hay những lời đồn thổi của người nổi tiếng. Điều chúng ta thấy là hai người trưởng thành, sau khi cuộc hôn nhân kết thúc đã vượt qua những ràng buộc tình cảm và hoàn thành trọn vẹn trách nhiệm làm cha mẹ. Họ không tranh cãi công khai hay nói xấu lẫn nhau, họ chứng minh bằng hành động rằng dù hôn nhân có kết thúc, trách nhiệm làm cha mẹ không bao giờ biến mất. Sự rõ ràng và thấu hiểu ngầm này có lẽ là sự bảo vệ vững chắc nhất dành cho con cái của họ. Suy cho cùng, đối với một đứa trẻ, tình yêu trọn vẹn không bao giờ là cấu trúc gia đình ràng buộc, mà chính là sự an toàn mà cha mẹ mang lại ngay cả sau khi ly thân, cho phép chúng lớn lên hạnh phúc và tự do. Nhìn vào đôi mắt sáng ngời của Xiang Xiang, giống mẹ và thừa hưởng tính cách chính trực của cha, chúng ta có thể hiểu sâu sắc hơn về điều gì tạo nên một kết quả cao quý và tinh tế hơn là tái hôn. Đó là việc chuyển đổi thành công một mối quan hệ lãng mạn thành mối quan hệ đồng chí trong việc nuôi dạy con cái. 6 năm trước, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn, khiến vô số người hâm mộ ghen tị. Vào những năm đó, Triệu Lệ Dĩnh là nàng thơ quốc dân không thể tranh cãi, và các tác phẩm của cô ấy vô cùng nổi tiếng. Các bộ phim truyền hình của cô, Sao Hành Trình của Hoa Sao và Sao Công Chúa xứ Sao, đạt tỷ lệ người xem cao ngất ngưỡng. Mọi người đều bàn tán xem Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng sẽ chọn ai, và không ai ngờ cô ấy lại kết hôn với Phùng Thiệu Phong, người hơn cô 9 tuổi. Điều khiến người hâm mộ tức giận hơn nữa là Phùng Thiệu Phong không trân trọng cuộc hôn nhân của họ, và hai người ly hôn chưa đầy 3 năm sau đó. Giờ đây, 4 năm sau khi ly hôn, không ai ngờ kết cục lại như thế này. Sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh đã tăng vọt, và bình luận của Hoàng Hiểu Minh đã giúp cô nổi tiếng hơn rất nhiều. Trong khi Phong Thượng Phong dần dần biến mất khỏi tầm mắt công chúng, không còn gì để khoe khoang, ngày 16 tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thượng Phong bất ngờ tuyên bố kết hôn, khiến mọi người kinh ngạc. Sự việc diễn ra quá nhanh đến nỗi không ai kịp phản ứng. Sau khi hợp tác trong Tôn Ngộ Không 3, tin đồn lan truyền, nhưng đó chỉ là những cuộc bàn tán nhỏ và không được coi trọng. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh vô cùng nổi tiếng, liên tục xuất hiện những tin tức mới nên không ai để ý nhiều đến những tin đồn. Mãi đến khi có thông báo chính thức, mọi người mới biết hai người đã quen biết nhau từ năm 2016. Mặc dù mọi người đều bị sốc, nhưng hầu hết đều chúc phúc, và người hâm mộ hy vọng thần tượng của họ sẽ tìm được hạnh phúc. Phong Thượng Phong hơn Triệu Lệ Dĩnh một chút, nhưng cao giáo, đẹp trai và xuất thân từ gia đình giàu có, hoàn toàn xứng đôi với Triệu Lệ Dĩnh. Trong 2 năm đầu hôn nhân, hai người dường như rất yêu thương nhau, có một cậu con trai và xuất hiện hòa thuận trước công chúng. Ngay khi mọi người nghĩ rằng họ sẽ hạnh phúc mãi mãi,
Vào tháng 4 năm 2021, họ bất ngờ tuyên bố ly hôn, khiến mọi người hoàn toàn choáng váng. Họ tuyên bố kết hôn mà không hề báo trước, và ly hôn cũng nhanh chóng không kém, chỉ sau hơn 2 năm rưỡi, ngắn hơn dự kiến của mọi người. May mắn thay, họ không đổ lỗi cho nhau, chọn cách chia tay trong hòa bình, đồng ý cùng nuôi dạy con và phân chia tài sản trước, một cuộc chia ly êm đẹp. Về lý do ly hôn, họ công khai tuyên bố rằng lối sống của họ không tương thích. Triệu Lệ Dĩnh là người độc lập và hướng đến sự nghiệp, cô ấy trân trọng gia đình và tình yêu nhưng sẽ không từ bỏ sự nghiệp vì nó. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ gia đình giàu có, và cha mẹ anh có kỳ vọng cao vào con dâu, yêu cầu Triệu Lệ Dĩnh ưu tiên gia đình và dành nhiều thời gian hơn để chăm sóc cháu trai sau khi sinh. Sự bất hòa kéo dài và xung đột leo thang đã dẫn đến rạn nứt trong mối quan hệ của họ. Liệu Triệu Lệ Dĩnh, ở đỉnh cao sự nghiệp 30 tuổi, có thể từ bỏ sự nghiệp và trở thành một người nội trợ toàn thời gian? Câu trả lời rất rõ ràng. Nếu Phùng Thiệu Phong ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh, họ đã không đi đến bước ly hôn này. Nhiều người chỉ trích Phùng Thiệu Phong, nói rằng anh ta đã biết tính cách của Triệu Lệ Dĩnh ngay cả trước khi họ đến với nhau. Vậy tại sao anh ta lại thay đổi thái độ sau khi kết hôn và sinh con? Chỉ có thể nói rằng Phùng Thiệu Phong đã hành động thiếu đạo đức trong vấn đề này. Sau khi ly hôn, cả hai đã đi theo những con đường hoàn toàn khác nhau trong cuộc sống. Việc ly hôn không hề ảnh hưởng đến sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh, ngược lại, sự cảm thông của công chúng và sự chú ý của truyền thông xung quanh vụ ly hôn đã khiến cô ấy nổi tiếng hơn trước. Triệu Lệ Dĩnh gạt bỏ gánh nặng hôn nhân và dồn hết tâm huyết vào sự nghiệp, điều này đã đưa cô lên một tầm cao mới. Trước khi ly hôn, nhiều người coi cô là một thần tượng mạng, thuật ngữ chỉ thần tượng nổi tiếng với lượng người hâm mộ lớn. Sau khi ly hôn, cô chỉ được biết đến như một nữ diễn viên. Năm 2022, cô đóng vai chính trong bộ phim truyền hình ăn khách Gió thổi nửa mùa hè. Bộ phim đã mang về cho cô giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Kim Ưng. Năm 2023, sau khi bộ phim Bài 20 ra mắt, cô đã giành giải nữ diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa. Những năm gần đây, cô cũng cho ra mắt các tác phẩm như Nắng nở rộ và Lý tưởng tỏa sáng trên Trung Quốc. Mỗi tác phẩm đều có chất lượng cao. Với những tác phẩm này, cô đã hoàn toàn rũ bỏ mác ngôi sao câu view và trở thành một nữ diễn viên quyền lực được công nhận. Nhiều người nói rằng cô ấy may mắn khi đạt được danh hiệu kế toán viên công chứng cao cấp SCA danh giá như vậy. Tuy nhiên, thành công của cô không dựa trên may mắn, cô rất nghiêm túc trong mọi việc mình làm. Cách đây không lâu, Hoàng Hiểu Long, một diễn viên trong phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, đã tiết lộ trên mạng rằng mẹ anh rất thích Triệu Lệ Dĩnh và cả hai đều rất tận tâm với công việc. Cư dân mạng đã hết lời khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh sau khi xem điều này, nói rằng cô ấy quả thực rất dễ mến. Thành công hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh phần lớn là nhờ vào nỗ lực của chính cô. Ngược lại, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong lại khá ảm đạm. Điều này không có nghĩa là đời sống cá nhân của anh ấy tệ, nhưng so với Triệu Lệ Dĩnh, sự nghiệp của anh ấy đã tụt hậu xa. Trong những năm gần đây, Phùng Thiệu Phong đã phát hành các tác phẩm như Huyền thoại nhà Minh và Cơn bão công tố, nhưng phản hồi không mấy tích cực và anh ấy không để lại bất kỳ vai diễn đáng nhớ nào. Sự chú ý của công chúng chủ yếu tập trung vào đời tư và những scandal của anh ấy. Gần đây, tin tức về cuộc hôn nhân chóng vánh của anh ấy với Kinh Thiên lan truyền như cháy rừng và thậm chí trở thành xu hướng trên mạng xã hội. Cả hai sau đó đều phủ nhận, cho thấy rằng bây giờ mọi người chỉ quan tâm đến những scandal của Phùng Thiệu Phong. Ai có thể ngờ mọi chuyện lại diễn ra như thế này. Đã hơn 4 năm kể từ khi họ ly hôn, và tranh cãi về việc ai đúng ai sai là vô ích. Kết quả tốt nhất là cả hai người đều sống tốt và trân trọng cuộc sống hiện tại của mình. Bạn nghĩ gì về điều này? Hãy thoải mái để lại bình luận bên dưới. Nếu bạn thích bài viết, hãy like và theo dõi chúng tôi. Hẹn gặp lại lần sau.